Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Sau lùm xùm vụ tiểu tam của với tình cũ của Huỳnh Hiểu Minh, thì mới đây ngày 7 tháng 1 Angelababy đã xuất hiện cùng Thái Từ Khôn, cả hai chị em diện đồ sút đen lấp lánh xuất hiện bao ngầu tại sự kiện lọt top search Weibo vì màn tổ hợp nhan sắc quá đỉnh, cùng là đồng đại diện cho một thương hiệu kính mát. Cả Angelababy và Thái Từ Khôn đã lọt top search Weibo bởi tổ hợp nhan sắc quá đỉnh khi hai chị em cùng mặc sút đen, ngầu lòi, xuất hiện tại sự kiện thu hút cánh truyền thông và khán giả. Hình ảnh Angelababy và Thái Từ Khôn trong event của hãng kính khiến cư dân mạng và fan hâm mộ phát sốt vì quá đẹp. Trông cả hai như một cặp chị em nhà, hào môn, như trong các bộ phim truyền hình ở đời thực. Cô chị Angelababy diện sút đen chất liệu ánh bạc kim tuyến thì ông em Thái Từ Khôn cũng chọn bộ cánh tương tự. Angelababy vừa đẹp vừa ngầu trong phong cách đậm soái tỷ. Soái tỷ Angelababy lâu lắm rồi mới thấy ngầu và đẹp như thế này khi kết hợp kính mắt màu trong suốt mix cùng sút đen sang xịn mịn. Visual đỉnh cao của bà mẹ một con lại một lần nữa khiến fan không khỏi trụy tim, không kém cạnh cô chị. Thái Từ Khôn cũng diện bộ sút nam tính cùng màu tóc khói cực chất điểm xuyến cùng phụ kiện kính mắt đen xuyệt tông. Gương mặt của Dương Mịch không hề trẻ trung và hoàn hảo như trong những bức hình đã qua chỉnh sửa được studio tung ra. Sự xuất hiện của Dương Mịch trong show Kỳ Ba Thuyết nhận được sự quan tâm rất lớn từ phía khán giả, tuy nhiên, những hình ảnh chưa qua chỉnh sửa của cô được cắt ra từ các video đã khiến dân mạng xứ Trung rất ngạc nhiên khi thấy nhan sắc thật sự của Dương Mịch, có thể thấy người đẹp tam sinh tam thế. Thập lý đào hoa xuống sắc thấy rõ, gương mặt đơ cứng và lộ rõ những dấu hiệu của việc đã từng qua phẫu thuật thẩm mỹ, thậm chí trong một khoảnh khắc Dương Mịch gần như mất kiểm soát khi muốn cười. Dường như cô đang ép bản thân không thể hiện quá nhiều biểu cảm, gương mặt cô đơ cứng, gần như chẳng thể cử động được nhiều, thậm chí, Dương Mịch còn gây sốc vì làn da chảy xệ. Có nhiều nếp nhăn ở vùng mũi và miệng. Khi nhìn những bức hình được studio của Dương Mịch đăng lên, dân mạng cảm thấy có sự cách biệt rất lớn, nữ diễn viên trông rất trẻ trung và xinh đẹp. Hoàn mỹ đến từng góc cạnh trong hình ảnh đã qua chỉnh sửa của studio khiến ai cũng phải trầm trồ khen ngợi. Nhưng thực tế thì nhan sắc của Dương Mịch không còn trẻ trung như trước nữa khi mà cô đã sắp bước sang tuổi 35 và có lịch trình công việc luôn rất dày đặc, khó để chăm sóc chu đáo được cho bản thân. So sánh với ảnh đã qua chỉnh sửa, sự khác biệt là quá rõ ràng. Trên mạng xã hội, nhiều người cho rằng việc Dương Mịch xuống sắc là vì di chứng của phẫu thuật thẩm mỹ. Dương Mịch đóng phim từ lúc 4 tuổi, đến nay cô đã có hơn 25 năm hoạt động trong showbiz. Dẫu vậy, những năm gần đây Dương Mịch liên tục bị chê là bình hoa di động, chỉ có gương mặt xinh đẹp mà diễn tệ. Biểu cảm kém, khán giả đánh giá, vì phẫu thuật liên tục nên cơ mặt của Dương Mịch không còn được tự nhiên như trước, từ đó dẫn đến chuyện dù Dương Mịch có muốn diễn tốt cũng đành buông xuôi chấp nhận. Với năm 2020 vừa qua, Dương Mịch không có phim truyền hình nào ra mắt, cô chủ yếu tập trung tham gia các show tạp kỹ, nhờ EQ và IQ cao, Dương Mịch dễ dàng trở thành ngôi sao show thực tế. Trong năm 2021, Dương Mịch có các phim hứa hẹn bùng nổ là Ám sát tiểu thuyết gia, Cửu Châu Hộc Châu Phu Nhân và Định luật 80/20 của tình yêu. Phim cổ trang Hữu Phỉ do Vương Nhất Bác Triệu Lệ Dĩnh đóng chính hiện vẫn đang phát sóng trên Web TV. Trong tập phát sóng mới nhất, Chu Phỉ Triệu Lệ Dĩnh có cảnh hôn môi Tạ Doãn, Vương Nhất Bác. Cuối tập 38, đầu tập 39 của Hữu Phỉ, Chu Phỉ cùng Tạ Doãn đến Kiến Khang. Khi đang ngồi cạnh nhau, Chu Phỉ đột ngột vươn người về phía Tạ Doãn rồi hôn môi anh. Sau khi hôn, Chu Phỉ uống rượu cho đỡ ngượng, còn thiếu niên Tạ Doãn thì hẳn nhiên vô cùng bất ngờ. Anh chàng liên tục trợn tròn đôi mắt khiến khán giả không nhịn được cười. Trên mạng xã hội, khán giả rộn ràng bình luận về cảnh hôn của hai nhân vật. Nhiều người xúc động đến mức bấn loạn bởi đã chờ đợi cảnh hôn này từ rất lâu. Tuy mang tiếng phim cổ trang ngôn tình nhưng cảnh thân mật của Chu Phỉ Tạ Doãn không nhiều. Cặp đôi chỉ động chạm tay chân hoặc ôm nhau. Nụ hôn lần này xem như bước ngoặt, đánh dấu cho sự chuyển biến đặc biệt trong mối quan hệ giữa Chu Phỉ với Tạ Doãn. Trước đó, có nhiều thông tin cho rằng Hữu Phỉ hạn chế cảnh thân mật là do Triệu Lệ Dĩnh đã có chồng con, không thể vô tư ôm hôn cậu em nhỏ hơn mình đến 10 tuổi như Vương Nhất Bác. Hữu Phỉ thu hút được rất nhiều sự quan tâm của cư dân mạng vì tài khoản của đoàn phim thường xuyên cập nhật tin tức hậu trường của các diễn viên trong thời gian thực hiện dự án. Tất cả những phân cảnh hành động hài hước tương tác giữa các diễn viên đều được đăng tải và nhận về khá nhiều lượt chia sẻ cũng như yêu thích của cộng đồng mạng. Vừa qua, tài khoản này đã cập nhật đoạn video dài hơn 30 giây để khán giả có thể thấy được trong giờ nghỉ giải lao, các diễn viên thường làm gì. Ekip Hữu Phỉ rất tận tình trong việc chăm sóc nghệ sĩ khi kịp thời cung cấp thức ăn vặt cho họ. Vì muốn thể hiện tài lẻ nên Vương Nhất Bác không ngừng tung hứng thức ăn rồi lấy miệng đỡ nhưng cuối cùng lại không thành công, thậm chí làm Vương vãi thức ăn xuống đất. Nhìn thấy cảnh tượng này,
Trương Tuệ Văn liền khuyên nam chính Hữu Phỉ em đừng lãng phí nữa, được không? Ngay sau đó, anh chàng nghịch ngợm đã dừng hết ý nghĩ chơi đùa của mình. Tuy nhiên, hình ảnh này vừa lan truyền công khai đã khiến fan Vương Nhất Bác vô cùng tức giận. Họ cho rằng Trương Tuệ Văn tỏ thái độ dữ dằn với thần tượng mình, Nhất Bác đâu có làm gì quá phận. Vậy mà cô ta nỡ lòng ăn nói lớn tiếng như thế, Vương Nhất Bác tập tành cho vai Tạ Doãn thôi mà cậu ấy cũng đâu muốn làm như thế. Sự kiện offline của đêm hội Weibo, ban đầu dự kiến tổ chức vào ngày 17 tháng 1 đã bị ban tổ chức hoãn lại do dịch bệnh. Tuy nhiên, việc bình chọn danh sách King và Queen trên Weibo đã kết thúc vào ngày 7 tháng 1 như kế hoạch ban đầu trong bảng xếp hạng mới nhất do Weibo chính thức công bố. Tiêu Chiến và Dương Tử được xếp ở vị trí dễ thấy nhất, hai nam vương và nữ vương trong đêm Weibo năm ngoái một lần nữa chiến thắng bảng xếp hạng nam vương và nữ hoàng trong năm nay. Quyết định của nhà tổ chức là rất sáng suốt, bây giờ tình hình dịch bệnh trở nên trầm trọng trở lại, trong tình hình này, việc tổ chức các hoạt động quy mô lớn không cần thiết sẽ là rất thiếu trách nhiệm. Sự kiện đêm hội Weibo bị chậm trễ hẳn cũng khiến người hâm mộ thở phào nhẹ nhõm. Xét cho cùng, trong hoàn cảnh này, ai cũng không muốn thần tượng của mình mạo hiểm, không muốn họ xuất hiện ở những chỗ đông người. Tuy nhiên, trong số những fan hâm mộ, có thể tin rằng fan hâm mộ Tiểu Phi Hiệp của Tiêu Chiến là thở phào nhất. Kể từ khi cuộc bình chọn King diễn ra, số phiếu của Tiêu Chiến đã vượt xa so với vị trí thứ hai. Tuy nhiên, không phải tất cả fan hâm mộ đều hài lòng với kết quả này, một trong số đó là việc ban tổ chức có sự sắp xếp khác cho vị trí King năm nay. Điều này cũng khiến fan hâm mộ không muốn vote, không muốn Tiêu Chiến trở thành bia đỡ đạn và bàn đạp cho người được đề cử thứ hai. Nếu như bạn trở thành King, thì tất cả những hot search trong năm của bạn sẽ bị đào lại, còn Tiêu Chiến, kể từ sau sự việc 227 thì liên tục xuất hiện những hot search đen, không chỉ trăm cái mà lên đến ngàn cái hot search hắc, và fan hâm mộ không muốn anh ấy bị nhắc lại nỗi đau, những tổn thương mà anh ấy không gây ra một lần nữa. Dựa trên hai điểm này, nhiều fan hâm mộ đã ngừng bình chọn và kêu gọi những người hâm mộ khác cũng hãy ngừng vote lại. Tuy nhiên, điều kỳ lạ là số phiếu của Tiêu Chiến đã thực sự vượt xa, và xếp hạng nhất. Có thể nói là Tiêu Chiến đã đứng vững vàng ở vị trí King năm nay, và người hâm mộ cũng cảm thấy bất lực. Nhưng bây giờ tình hình đã khác, sự kiện đêm hội Weibo đã bị hoãn lại. Theo tình hình này, có thể sự kiện sẽ bị hủy, hoặc là sẽ phát trực tiếp trao giải trên nền tảng mà thôi, và những kiểu này, dù là kiểu nào cũng hay hơn kiểu sự kiện diễn ra rầm rộ và phải đi tham dự trực tiếp. Các Tiểu Phi Hiệp nên thở phào nhẹ nhõm vì vừa tránh nguy hiểm vừa tránh bối rối với nhiều sự kiện không như ý. Tuy nhiên, cũng có rất nhiều netizen cảm thấy có một chút đáng tiếc, cơ hội tham gia cùng nhau của Tiêu Chiến và Dương Tử cũng đã giảm đi rất nhiều. Nếu họ không tham gia cùng nhau lần này, thì cơ hội sẽ cùng xuất hiện trên khung hình về sau sẽ rất hiếm hoi. Thực ra King và Queen năm vừa rồi cũng là họ, nhưng khi đó, nhìn họ trong cùng một khung hình, mọi người chỉ nghĩ rằng Mỹ Nam, Mỹ nữ đứng cùng nhau khung cảnh đẹp như vậy thôi, nhưng bây giờ tâm trạng mọi người đã rất khác. Tiêu Chiến đã trải qua sự kiện 227, hơn nửa năm bị dư luận và anti-fan tra tấn. Bao nhiêu người lánh mặt không dám lên tiếng động viên, nhưng tại Tinh Quang Đại Thưởng, Dương Tử đã nói với Tiêu Chiến người đang ít nhiều căng thẳng lời cổ vũ cố lên. Những lời động viên này thật sự giống như một ngọn lửa nhỏ giữa mùa đông lạnh giá, sưởi ấm lòng người. Với loại ấm áp này, ngay cả những người qua đường cũng cảm thấy trái tim của cô gái thật sự rất lương thiện, và cũng rất cảm động vì hành động đó. Sau lễ trao giải Tinh Quang Đại Thưởng, có thể nhìn lại hai người cùng đứng trên sân khấu, cảm giác đó sẽ rất khác với lúc xưa. Đó là một loại tương hỗ, một loại cảm thông lẫn nhau, một tình bạn rất đẹp, nghĩ lại cũng cảm thấy thật ngọt ngào. Trước đó, nghĩ đến việc hai người tái hợp trong đêm Weibo cũng là một loại mong đợi. Danh sách King và Queen, lượt bình chọn của Tiêu Chiến và Dương Tử đều đang dẫn đầu về khoảng cách. Theo xu hướng này, có thể yên tâm giành được vị trí đầu tiên. Tuy nhiên, những người hâm mộ khác cũng đã rất cố gắng bình chọn, như fan Lý Hiện và fan Trịnh Sảng, số lượng bình chọn rất đáng nể, và họ có thể xem là những ứng cử viên bám sát hai vị trí đầu. Trong thực tế, fan của Lý Hiện cũng rất xứng đáng được khen ngợi. Trong toàn bộ danh sách King, 10 nghệ sĩ hàng đầu, bao gồm Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác thời đại thiếu niên đoàn, Vương Tuấn Khải, Dịch Dương Thiên Tỷ, Trương Nghệ Hưng, Hoa Thần Vũ, Thái Tử Khôn, v.v. đều là những ca sĩ thần tượng và có lượng fan hùng hậu. Chỉ mình Lý Hiện là người duy nhất xuất thân là một diễn viên, anh ấy diễn rất giỏi và sự nổi tiếng của anh ấy là điều không thể nghi ngờ. Trong danh sách Queen thì ngược lại. 4 người đứng đầu là Dương Tử, Trịnh Sảng, Địch Lệ Nhiệt Ba và Triệu Lệ Dĩnh đều là diễn viên, có vẻ như hệ sinh thái phát triển của các nam diễn viên và nữ diễn viên vẫn rất khác nhau. Với những diễn viên thần tượng thì lại giống nhau, nghệ sĩ nam sẽ dễ nổi bật và có thị trường hơn. Vậy đêm Weibo bị hoãn, bạn nghĩ thế nào? King và Queen trong tâm trí bạn là ai?